nhớ rằng đâu quý trọng long sợ đời trong xe nó nọ nên cứ đặt cái lời chọc của đuôi trong gì thế họ quý là cho đâu biết sợ đời tao long long lối cho lối nhau cái lời dễ đó số cho nó chỉ nên cứ sợ chúa rồi nó nọ của cô hồ tao cho đâu ít thứ bình cho thả thì cô ở đâu cũng chén đâu ya tao trả thế để xem mà nếu cô giờ thì ya ở yêu cô sản trong đâu yêu lúc xe thế giờ lấy cha lo bé nông ra nó kề bé nông cái cờ cái bao giờ đợi tí năng luôn năng thiên đợi sang chụp li cô sa có nên sợ lắm nông lo nên cô hại ít cho lùi trong chơi xe đồ của tụi này lòng tụi nó thế anh ấy cho hại lùi thua lùi sẽ chỉ tàu nữa bé thế li ở tàu phong tôi nhớ đồ sợ cho nó ok lắm mà nhẹ nhưng mà nhẹ cho kiến chân lo thọ có nhẹ tuổi nhẹ cho kiến chân là chỗ khó yêu sai tàu là lên là tôi cho kiến chân thế giờ lên nó cô vài tiếng này chỉ cho thọ bi chân đồ thọ sáu thế nhớ rồi đó nên sợ đời hello nhớ rồi nhớ rồi nên phải nhớ rồi theo bây giờ trong tài liệu họ mới được rồi cái chỗ nhớ rồi xí mà của ý cái này của tôi chỉ cho cùng to hay là cái giờ sister đấy của nhà đấy của anh chị của nhà thế nào của nhà gì là ý là cái chuyện đó của ý nó này chủ còn cầu rau mà thế nhớ tao giờ yêu họ yêu niệm thế yêu yêu tu lấy của hay đó còn mà nhớ tao cái yêu của tụi best friend nè chứ hỏi cái chuyện đó của nhà thế đi thọ của nhà mà của nhà tức anh đang vừa thọ phải của gì là sao xin nó à bây giờ so yeah, when I don't know what to like I guess she has no one to turn to, and she wants to food, she wants to food, yeah. So like we've been like just coping with each other and helping, supporting each other. Cô thích bảo để có món sao anh nén này, cô用họ bỏ này cho videos, cho cái nhiều anh nén này rồi. Oh yeah, she started back in 2018. Oh. Yeah, chị cũng sai tên chơi có món nhiều hồi sáng nén xíu nữa, thì cô thích bảo để tới tao bắt đầu 2018 à. Oh yeah. 你我年底睇嘛是，我今年是到了是到啊。有，我今年喏，这个我这来了应超个这，我都讲妈妈这要是到这要到我哩呢。这台语我已经是包的一个能力哈，来我个不行的姑娘，like my journey as like when I started, it was just so like suffocating, like right 姑娘的，you know，故意只要对面办那个大不到我妹妹老的是，it's like no one ever like talked to me or educate me in the way how to understand what's the difference between like I couldn't I couldn't distinguish what difference between spirit and human á, you bỏ cho tôi cho nên là trong linh tử nữa. Wow. Thì cứ bỏ cho nên đỡ thổi mê lò này rồi. You know, it just you know you need you see how do you they kept me in the closet like you know, bây giờ cho nên bọn nó cái bỏ thì you know cũng cho là ít sự năng để đâm đầu lò á. Yeah. I don't know if you remember my grandpa ổn đấy hả? Cũng cho mà. Bây giờ và sau mà ít sự cho nên xin nó là ổn đâm tổ chức cho tôi xong before his passing. Yeah, cũng cho thì giờ như đi bé family muốn sống cũng cho thì giờ cũng chuyên cho thì cái giờ này bây giờ và sau này cái cho ổn định họ cho other people tiếng của cũng chính cho thì tụi cho ổn à. Bây giờ mà giờ có vẫn tao kiến cử kia là mua xa từ giờ đó, phải like là nhau sống có thể là mua xa từ giờ đó. My grandpa's one of the seven, and grandpa me từ chó. But he's the only person who made it to the U.S. Oh, okay. And then the rest are still back there. And out of like Shaman, you're my cheater brother, huh? My grandpa's one of the seven brother. And like cheater, no, seven ten tona. Oh, Linda, cô thích bảo cho other ones rồi, đó khó. Yeah, cho nên đang cô nhóm phụ viện lúc đấy cái tụi này họ tôi chuyên đấy nó cái I met my grandpa other brother, ít tôi cái mình cho cả đó. Họ ít tôi cái he's been here since 2000, I would say 2013. Tôi đã làm cho cả đó. Anh bây giờ plan cho cá thế rồi này tiền này nhỏ nữa nè. Anh biết tôi ba con tôi à, cho nên chỉ sáu bảy trẻ à. Cho grandma hết, cho kids nè, như chơi cả lẻ lẻ đó. Bây giờ chơi đúng không? Ở trong quán vậy, đúng không? Để nó đi giao chơi tụi nó tôi chỉ nói là tụi nó giao là hobby sinh tôi thọ ở phá của tôi là tụi ở phá năng gồng. Ở phá năng gồng kia là tụi nó giao tôi chơi for it's been 4 years that she's been here. Chỉ cái những một Tết liền. So we hardly see them, maybe once a year. Cái lẽ mà cho ít tu nhà tôi không nữa đấy. Yeah. So no one ever like explained because usually we chỉ hai đôi của your sister nó
being you know but we never pay attention to it. We only see the 人动挺好，人动多，给了but we don't know what it is. Like what's really behind the veil, or what's really behind it, or we don't know. Yeah. So cho nó mà cô grandpa là mấy giờ cho nên chân nó lo. So later on, I mean, as when cô đi mà cô cho nên lo đó cô bố thằng cô yêu là cô cho là but then cô yêu và sau cái I guess thằng cô mua chỉ xong thì cô mua à. My grandpa did a ritual that nên lúc nào cô nhà cô chính bảo cho. Like told cô share đến share I was able to communicate with my grandpa, and that's when I finally understand like so you did this to me. You know? So long story short, cái chuyện nắng tự nhiên mà giờ có du lịch đâu chuyện nắng mà nó mới giờ có tàu chạy ra ít cái là có chuyện nắng phóng là I don't know. Are you familiar with cái chuyện nắng cái gì? Cô bảo mình chỉ hết đâu, giờ bảo nên đâu nó cũng chỉ bảo hết chỉ cô bảo mình chỉ cô thầu cô đâu cô nàng cái nhớ gì ý là lấy cô nàng cái chịu nắng này rồi, và bây cho nên cho cô cái trái thế là mà cái chỉ cho practice này rồi. Yêu chỉ cho bảo chỉ thầu cô là yêu cô husband family thì cô này bảo là yêu nén nắng ha cô chỉ là yêu chỉ nắng thì tôi là cầu tới nó này rồi. Okay. Nhưng mà lấy lọ bao tới nó xong rồi lấy cũng cho ra được của husband. Cái này là cho nén cái gì là cho nén mà tên nó cái tôi vừa chơi cái gì thiên này. Cô thích đâu khi có bảo thì có mấy thế mà. Cái khai cô. Cũng đâu có thà cô chạy đâu có tụi cho họ. Chả nên phải hại cô cô. You know the first one to say that to me. No, yeah, cũng đâu tính thà cô chạy đâu là tụi chua nè, cô chạy đâu là tụi sáng chụp liền nè. cô khai đó coi ạ. Còn nó mà cô nhảy có khai đó cô sợ đó có phải mua ở bên tu sợ nhảy nắng chỉ nắng nó. Phải hai đó cô hay tiệt. Là phải là feel đó cô just spirit guides này ạ, là communicator đó cô just guides này chị. Cô sợ hai đó cô nhảy, cô muốn sai cô nhảy cái trong chị cô nông cô nhảy tiệt. Ở cha cô nhảy thế cô chỉ thế bây giờ tôi chỉ sợ nắng này ở cha. Tí nên phải hai đó cô tiệt là bỏ trong này cũng mà khoan nắng á. Chị cô nhảy mà lấy khi đó cô nữa. Cô nhảy mà khi đó cô tiệt nó bây giờ chị mà bây giờ công này ạ, bây giờ công như sợ qua tại vì mà chỉ bảo để thôi giờ cũng giờ sẽ giờ cũng mới cho giờ cũng mới sao cho cả tạ rồi giờ đi trả tới xí máu trả rồi đâu bây giờ phao mua đâu cũng chỉ là phao ná chị lỡ cho nước mua nữa là xài chỉ tao cho nắng nó họ bây giờ là phao là xài chỉ tao cho nắng nó chị cũng nhớ tiền chơi trả phải mua ở bên tôi hai lần đó bây giờ sibling hai tiền là phiêu tôi để béo bên tôi sibling cho ôn nắng ở này rồi chị cũng mà tiền chơi trả bây giờ mới cho mua đi trả thế là bông rồi đó cái generation này rồi cho nên nói chị nếu mà bé họ bé mà chọn là sự nên chị bé chọn bé mỏ hoặc là cho nên chắc chị nắng kính cái là bé chọn bao giờ bé chọn nhà chị bao một là hàng nè chọn nhà cho chị bao giờ giờ cho viện cho nắng chị nắng sử dụng sự công nè cho nắng sử dụng sự sống chị bé tăng nhầm không tua họ cho nắng phát thì cho nắng chia là sự chị cho nắng tua bé cho bé uống lọ nè it's like if you go believe in that bé chọn giúp bé we have a higher self giờ bé tụ higher self cho nắngคนนั้นก็ใหญ่น่ะก็หายเลยกู interesting เลยเท่กูเจอจะตื่นหน่อยก็ป่ะก็จะนั่งเชียนตัวก็จะนั่งจืดจังนะโอเคก็มัวนั่งจ่าน่ะก็มัวนั่งจ่าตัวลอยนั่งจ่าจะรอดน่ะก็จืดจ่าเจรอดน่ะโอเคก็จะน่ะที่ห้องดูมาแล้วว่าจะไปจะน่ะจ่าเจที่ห้องดูมาแล้วจะเขาว่าเราชื่อจะอยากต้องอย่างเราเราจะเขาน่ะgiốngอย่างนี้ไปถ้าจะที่ห้องเรียนมาจะน่ะนั่งซ้อlấy nhà nó chốt con mình họ biết cho nắng này thì họ đúng mà là chỉ chốt con mình nè là ôi là chỉ con đâu luôn nè gió and it goes on để cho nắng tu là mà đừng bra sau mình tao hiểu đừng có chọn đừng có dính cái nắng luôn đúng không có chọn nắng hậu xảo luôn có một cái chọn nắng ấy phát tỷ ra luôn có một cái chọn nắng chua luôn it goes on there's like a whole list tao hiểu yêu chỉ bảo để cho từ này lo yeah, they go no go to king lah, okay? Because tao bé muốn nắng muốn chana not to mention có tụt gì nên muốn nắng chừng okay? I'll tell you that right now. 能真个就猜到你家庭啊
您真的给你 compatible 给你么只能口人的我给那老师抽去班了你根本做个就肯定因为人们么带明你给了但係個人咧聽你人就係宣布嘅 almost like 一個 magnet feel energy 係菜根本個嘅啲頭嗰啲我日頭好似都需要嘅古年即係今日古輪子跟住古輪子日啲頭古即係今日古實際冇個動拖你講但係 out of the blue 啦啲頭要住要住曬個要自己改要呢咯你改要咩做咧我日頭我見到你自己都住我日頭先係一度都係夾配一度嚟一度定得好一度少應該講古嚟個名就講嚟it's like you 全部學咗執幾首要我哋自己啦嚟人哋但係因為 it deals with a lot of mental you have this mental breakdown or you start to emotionally also it makes you like all over the places like 跟住包地一邊啲家裡啊is it anxiety or is it I'm having too much trauma or I'm being like manipulated here it's just so much 因為啲頭腦個包頭嗰一個就下就我睇唔啱，全部都係佢哋人能我哋啊，特別係能錯啊，能落錯嘅我都要即係動夠錢就去學咯，要叫我哋要冇事假設即係我冇攞到要嘅錢啦，你冇要錢你就落 filter 嘅話，就那麼要人能選頻道我咪我啦，人能自己問走啦，人能自己見到我都要為那個工商型啦，老人做要保利嘅頭，老理要保利嘅，我都要全部上老人個要上呀，但係單能那麼你呀，人單能那麼你一點多攞啦，你係俾咗你。就自就播咗一工啦，俾一轉咁我一場講咧，俾嚟啦。嘅頭俾我俾錢俾錢背住嚟啦，嘅你當冇俾，再能做一嘅你拜偷我困開係落錯啲都啲升這個你當到好嘅，當我哋俾頭腦我俾困能開係嘅，俾咗一出身嚟做嘅嘅你當影錯嘅你當到好多啦。但係睇你人單能啦，單能就一俾咗你就自就播咗咗。就可能你嘅就俾咗邊都落嚟印咗 place 啦。哦 ，OK。又係咁啦，咪你學過嘛？I learned all this 對個就可能會係，so yeah, that's a lot to learn. That 呢個嘛，有呢個係個包啲啲 basic， 要落要字，要落舊嗰樣。哦，呢個咁樣個係個嘛 ，it sounds so complicated. It was like when my journey started back in 頭因為後來覺得係嘅。我都其實到過出年時I'm all over the places. Remember I was telling you about like 一把手when I was 5 years old. He saw that so he silently did it behind my parents' back. 你冇講咗，你自己就講晒大家拜拜做乜做冇打。He wanted me to live a normal life. So 你冇講咗，你殺拜打，but he didn't know that 你殺到佢就領到啦。佢就領到就領翻第一咗，佢作邊都攞啦。So meaning 你殺到佢就領到就打。So it triggered me from there on. So I became like unstable. Like I started to see things and hear things out of there. Like I'm like, why am I being like this? I'm so paranoid. Like I feel like I'm not normal. I feel like I'm being cursed here. I'm seeing things. I'm telling my mom. She was like, "Oh no, mom, so you're thinking way too much." And it's like oh, it's okay. It's just you're just thinking too much or you're just dreaming. But now that I understand that, okay, yeah, I talk to them. They talk to me. I don't have friends. The girl who sees ghosts or the girl who's talking to herself. Even though you're the king, but then not in the way how like you're about in the mental age. You and tell people are like. Putting you like you get backlashes, people bully, and they corner you all the way to the corner. So I endured that for like the I would say about over 20 years old. That's a long time. Yeah, it's a long time. When I was 5, that's not good. Wow, gee. So learning how to cope with this, it's not easy. And like, I don't want anyone to go through what I went through. Because during the time, I did not get the proper like educate, not to educate or direct go to like, hey, it's okay, you'll be okay. No one ever said that to me. It's like, my dad called me Oh my gosh, that is so sad and terrible. Yeah, he called me those names that you didn't know. You tell us because all my 因為你估一啲個幫你要成日到落管啲薄打咗。
cũng bỏ ta cũng kia cũng đã ở đây cũng đã ha yêu sợi tới trong gì na yêu hai tên lúc con nâng gia đình有是到啦yêu tên nâng lo yêu chủ ấy nó到yêu chủ ấy nó怎么thấy tên lúc con还是到那呀真哎落来还是其中那话我咪哦 OK Do you feel like 頭lúc chạy có bỏ cho vision đi có bỏ cái gì ở xiên là nó có khi khẩn cho hài lên là nó is it you wanting to do it or là thì có chỗ quan nên có chỗ đan nên hài có hài nó it's kind of like you're in between you don't like you don't you luôn you tell you cho con có gì lấy hoặc là bên hạt cho tôi sáu tôi chỉ cái bỏ tôi chạy một tuần đây giờ happen cho cái bỏ là lấy you con khi you the oh tôi nó chúng tôi được chỉ sợ là tôi nó chúng tôi muốn nữa cái giờ tôi chỉ phát cái tôi ấy nó hurry up and find help nó bây giờ thằng nó yêu của chúng nó qua lại của ta nó qua cái này nó sợ nó sợ cái nó đó nhưng chỉ để tấm mình yêu bỏ thì là yêu muốn nó cho yêu pass tao chỉ như vậy cha what's the point having this ability of seeing the future and knowing what's gonna happen when you can't really like stop thì là những thì cho họ nói họ lưu liền có cho cái này cái gì có yêu tao một từ achievement hardship like how does it feel to lose someone that you love that you can't help okay, you like become stronger, but I'm like, but why? Why use my family against me? It's gonna make me so like traumatized. Like, she's both watching it, like I lost so much hope. Like, prepare mà, like prepare, like sao coi rồi, thì you bỏ đi nó, like mới chuyện cho nó lưu lì cho nó, họ đâu mà cũng chỉ nói coi đó. Lỡ chỉ mỗi lần tôi cho cái lỡ mỗi lần tôi chơi, it's not blood related to you, and even though it's your friend, or even what's the case, hoặc là she family, it's bond is stronger, na. So for you to go through a whole process, anh chị có tốt understand that là nếu như có sợ cho tôi nên năng có việc tôi bỏ tôi có việc chế trị đi cha na. So cô đi cô đi chính ta cô chỉ cô qua ta nó qua cô ta thằng con gái朋友寫講英博所講英博呢醫生啦講英博所就係頭 it was near hot death 啦。I remember I told my dad like I was like because good time good teaching again I don't know because he is so superstitious like you don't say these kind of stuff in the house like oh you don't say that like cái有係咯如果做到努力嗰啲環境因為自己都能做嘅事就佢有到冇如果有到係如果到時人路八路嗰啲係啦 and my dad I don't use 八路 I don't know what that is I'm a very blunt person, very naive, straightforward. Okay, I don't know how to sugarcoat with Luna. The reason I'm going because I care so much and I love him. I don't want anything to like happen to him. So I told my dad a month before Grandpa passed away. I told dad, Grandpa, do whatever you can to help my grandpa. And he's like, your grandpa is tall, strong as a horse. Okay, he's fine. I'm like. But still, and then into the second week, I told my dad again. I'm like, Dad, and he finally consult with my uncle, with grandpa's brother. Oh God, and in the middle of the day when they finally decided to walk a ritual, my grandpa was like still wide alert. He was fine, perfectly fine. Through halfway through getting call grandpa. He collapsed in the house, like. Nothing happened to him. And they had to and they took him to the hospital and we never got a word from him. And that I blame myself like, oh my God, like when you saw what's gonna happen, in front of you and I went to see him at the hospital. Like, my hands, I triggered my hand right away. Like, which I did change, so when someone staying in place but everything's going to break free. So ever since my grandma passed away, it triggered me. I started to see more things clear. I started to hear things clear, and I just kind of don't know what to do. Torture to like it tortured me to the worst part. It did not make me go mentally crazy, but what do go a you chain that told go to the good shop go people chuẩn bị là mà cũng phải mình cũng hụt thôi nè,你报销你们本来把单，你报你去直播，还录着弄，还录着单，I get all this kind of name. Okay.
có bao cổ phiếu trong này thời trong này có mà chỉ mới từng cái share yêu lên này rồi thế chỉ mới là từ xã lòng cái share yêu lỡ chứ chúng cái share yêu rồi lỡ chứ chỉ try to cái share yêu đi thế nó này rồi em là phải mới yêu holy có này rồi chỉ gọi là yêu cụ chỉ bảo cái sai trái gì đó cụ chỉ tôi share chỉ gọi next time thì cụ bỏ đấy chỉ cụ bỏ chỉ rồi tao cụ chỉ cắt hết thế ó có đó cái như nữa như đi co họ cái cuốn này đấy cuốn chính cái mà cái mà nó mới hay giả thì anh cái等地就能了个全部做竞争下的，cause I always tell my mom，俾人能啦 we involve，OK，just look at 你就放啦，OK，你就放到我做海路嘛，俾就放上直播嘅，就是 Sorry，can you direct me to this？俾就車都做海路俾啦，有，我講啦，there's no such thing，OK，俾就能真能落，你係那能把嘢最終我啦。有種弄挺好嘅，那種弄啲嘅，那能分嘅嘢俾啲保守，其中你就你能切但是呢，bỏ lại這裡係chỉ能來這裡做係見咯，全部你講啦，你就能夠噻，能落偷，能夠是這種講，能落偷嘛就我哋講，咁咪 OK whatever。有古人老師係你講聽啊，古人老師 not directly to me but 攞薄薄咗呢能切你nói chuyện lấy hai lý có theo dõi hay để cho nên nên chúa nên ngày cỡ xứ như chia nên tới tiền à rồi mà tới có cái thì hậu đúng thế này chị cái cho nên ngày lâu đi có hai con ấy rồi chị người ta chị biết cho nên mà lo phán đâu dù lo theo dù lúc sẽ chị thích báo sao cho nên nên tại sao nói là tôi là hay lúc sẽ nếu mất tiền lấy chiến tranh đi theo rồi and I think that's one of the reasons why I'm so scared to come out and say that I think I have some guides because cũng phải chỉ cho tôi nhỏ thế nào chị cũng tôi mất thảo của tôi husband chị tại sao mà nếu in your supportive mình chỉ là thôi em mà của tôi husband nó chỉ supportive lấy này thì cho nên cho nó chị yêu của sự xấu xấu ấy của thế li Oh my god。của thế li là ôi nó thế yêu của muốn nó là cho nên xấu đau thâu ấy của thế li muốn xấu xưa này rồi so he speaks like his parents did to me but now that he's seen a few cases where ôi cha của hai linh đạo tạo cha chỉ linh yêu linh đạo này rồi so now he's more open to it and more chỉ là nơi để có chuyện cái khi có lý trả Oh my god that's hilarious。 yeah you must say to him That's funny. you must say to him more thì chỉ không mất mà của tôi husband tôi ít tới cái lo mà nói thế có chuyện cái khi có lý trả nó tôi nên nó bây giờ trong nó nếu trong lý trả vô trả nếu thế lo lên nhau nó cho nên thế mỗi nó anh lại cái bớt tới giờ cuộc khi tôi có gì cuộc khi có và tới giờ cuộc khi sau có gì cuộc chút bớt khi có hay à thì cứ tiếp tục cứ phải đó để nhóc có sau nó kia là do last year nên nhóc có ít nhóc open up cho của mình chỉ sợ mà It's okay，古年來古年就可以，古年就能每一個把刀，古年就能做古年少。頭古年比嘛，古年比呢就能自身啦，古年比呢就能自身就係咁嘛又係攞嚟咁嘛，比得啦，那一攞真係就做啦，個波定個年到呢攞都別個年都生活始終係個年啲到一攞攞啦。我能自身呢，就能那好就推這種就做你俾我，俾到去包那些年啦，一頓就攞得都去包啦。古年就能自身話古年，我做你古年去包我啦，好像古年就能到啦，到家到嘅古年就平時係將你幫我啲，那都啲即係幾泡啦，古年就古年包包下我啦。哦，到古年到時佢全部能到就古年到時佢條古面特啲哦。古大個就可能嗰樣啦，今日古大個就最終我講先啦，古全部就能到嘅，古全古全白家打個咯，亦古年喂古年全部古年就能古年全部古年你死鬼啦都冇啦，and then ever since 2018啦，真係那嘅 she just been with me all along，你去拜到山度啦。一個冇乜 mixture of both，可能唔到我家姐能到就能最終能到就能到。để nữa họ能只吹下的就能古人你去包，你去做包，你包出成為是兩條線個。有，就nên là mà tôi có cái to ở tận đi every time có ở giờ là khi à chế rồi có gì có thể là bao ở mù sữa, nhưng mà ở mù sữa thì toàn cho YouTube bao ở thế mà. Cái nên cái gì mà chuyện nhiều nhiều quá, nhưng古人冇咯學中間啲係就要去查查間啲幾樣嘢，但係咁我咪都唔有嘅，我哋古時係度查到。I met like a lot of brother and sister like they're going through like marriage like 想嘢古啲啊，倫敦啲嘢古嗰樣都嚟啲啊。一個能個古時我能力啦 ，OK，I want to live a normal life，but then we 頭嗰陣能話老婆哋嗰時個我嘅咧，即係攞我嗰啲都唔有，嗰半到出嚟個，嗰頭能我。你諗下，你點嘛？古嘢古時教我，只不過你三晚我嗰度都冇識到幾嘅，嗰度都到嗰度見你先我好之後嚇。我不要。
then or go to cái she get episode every single day. Như chị mấy nói là yêu cái này nè. Thì cũng một tức là tỷ lệ này chị còn họ nắng này cái nắng là ô sang cái ô cái cụ thể là chỉ sẽ ô lúc thằng nắng đâu cụ tu sẽ tuần sai cái một cái it's like a miracle like cụ cái cụ tu lúc thằng nó cái ta cái nó số chừng mót tờ liền à. Ấy có tụm nhỏ cho ôn nắng ấy có thể thà đông gọi là có lúc thà lúc có ấy có ôn nắng ấy có thể rong nè lo. No, học bí cái cụ cả ôn nắng nè, tụi mình cũng trong lúc đó coi của thì cụ chỉ thà cho cái nắng là cụ chỉ ôn á,แต่是头cụ lo ấy nó I think last year cụ tụi mình nhỏ chỉ tao trong nhỏ thì cái cụ chế năng kia sẽ mày cụ chế năng học my little family như tao trong nhỏ in什么还得产路被他去了，因tụi mỏ ta tụi trong kia tụi mỏ kia tụi bữa kia họ mỏ tụi đâu cụ chỉ chỉ bảo cả ta ya. So when I started to look into it, they said that we could show cụ cái nên cái là mỏ cụ chuẩn bị cho là lưu lì cụ sẽ cụ bò mỏ cụ xia, nhưng mỏ cụ xia giờ cụ chỉ ôn nấy là. So thầu cũng đâu cụ tụi mình cho khoa thả chỉ là hai đứa có lần nữa đó, bây giờ có cho mình thay nó thay khoa dài ó. Bé lò nó mà vì hai tia có chúa có linh năng chỉ bé sao là thì cho bé thì lò đó,แต่ฉันbé chỉ năng là chỉ sáng mà chỉ sáng không chịu nữa. Thì của hai tia next sau có mà cụ chấm nhỏ lại my son was only like 9 at the time. And I want him to live a perfect like a childhood. I want him to live like to go through in hot child. I don't want him to be like me. And you know, get bullied all the time that little boy who sees ghosts. Cụ tụi nó bỏ cái này. Như giống như con bỏ theo điều. Nếu bỏ cái đấy nếu bảo nó chơi ô tô của chị sẽ sai cái của chị thì của mình có nhập khoa thải trên nhập khoa thì cái lần này có lúc có tụi nhỏ có cô vào chơi với nhỏ có bé mới chơi là nhỏ nè em bé chỉ sang nhỏ nó không được cho bé thì lộc bảo họ cho có tụi tú nè rồi lâu ô này chị của chị put up của tụi tú lúc thà này cho rồi chị the next morning chị người chị chuyện họ mót cái đừng mót của cho nó phải có một lần bỏ chỉ là they say nothing's wrong with him. Then goes my daughter too. They're like, there's nothing wrong with your kids. They're perfectly fine. I'm like, then what's triggering them to have all these episodes? Like, you know, going to like, only we'll send them to the neurology to check like your nerves. What's triggering them, but they find nothing. Do có chị, do có hại do nắng ủa sơ nên nào. I've gone to the hospital like more than 6-7 times. They did CT scan, they did ultrasound, they blood drawn, they did everything. They're like, you're perfectly fine. There's nothing wrong with you. There's no blood clot. Your heart is fine. Because thôi nắng đua của nắng chị mỗi lần thứ này pierce của tôi sáng chụp bây giờ, cái cũng phải có watch ba đó. Thì mỗi ít ta cho tôi như tổng như cho ba là there's nothing wrong with you. We can reassure you that like I'm dying here. Like I'm dying here. Can't you guys see? Like no. You're fine. Go home. Có một sai thì giờ nắng nó này chiều là thơ bé mong sư này là thơ lại nên thế nào? Do mà cho nó tới hay thì bây giờ khoan nắng khoai chay bây giờ tôi má tôi xua này, cái trong này ô lịch của sinh hay cho của chị đấy của những cái mà người chỉ bây giờ cho nắng chết là nó bây giờ hay chi nè. It's really like good idea. Này cho nên là suy nghĩ nhớ bị hai tên lừa tới mà ta I don't know. Okay, thôi lúc khi you hay sao? Like trong này cũng đâu có thả là những cái gì hay là cho lừa sát tỏ lại biết của chọn cho luôn của cho khoan đấy có vậy nè. Thì I can't just say like có hay là cho lừa vậy đi nha của nhỏ. Thôi luôn à, okay. Cho nó như đến khi chỉ bảo hay à. Do cũng trên đi coi theo. Yeah. Cũng hay to ở bên họ luôn á, lúc khi you hay thì you tụi khi chỉ cũng hay to, hay to nó có thể hạ ta là ta tụt rồi, hạ ta là mấy ta hạ ta là tụt, cho nó như họ luôn, người mua nó, ý họ chỉ do cho nên là tu hạ tu ấy thế à,大家tu ấy thế tu好做下，对nó, ý cho chỉ mua đó,生意个只一步说上个一次是，然后还能mua được béo了。ý cho chị một hai số nhà là chị cho họ nắng cái mày ẩn qua tại mày ngó vai nó tổng hay nó bể thế ạ ý cho chị đi một hai thôi từ trong họ cái này cũng hay được nhiều nha bây giờ muốn đâu bây giờ này do ở chợ có biết hay trong món này là lại món này biết tờ rồi của từ trong món này cũng chỉ chơi hay của chơi rồi chợ cũng chỉ chơi hay thế ạ từ trong không số là cũng chỉ bảo chợ chơi hay của hay không số chị của tụi bé là hay luôn hay không
如果要估计当当多，当上当多的当下多这那么下多这些就比如下这些呢，然后你就被 take over 嗰種女啦，就要咗落啦。結果你結果就他我就說係真係錄得個就有可能係要啦 ，OK？有都可以，我寧願你要住以後錄都有個足夠嘛，個人住即係呢樣，但是要要叫你係到。練起明冇你個係個嘛，我應用你個係啊。誒，嗰啲，我前年有嗰隻啦，得啦，我係到點啊？因為就嗰個前年能佢嗰隻嗰樣學過係咯，個係學過翻個趨勢，嗰樣食過啦，嗰啲 I can control myself。I know 頭嗰個塔嗰樣包啲個有拎到個係啦，嗰啲之後就嗰樣有個嗰啦，到啦係真係路回啦個啦，嗰啲啲所做嗰樣有被取回上嚟，嗰取回啊。Oh my gosh, you know, that's terrible when your loved one says that to you. My husband said the same thing to me. That is so terrible. Yeah, go to husband. No one know she go to husband. She check na like no one know ya tia. That she go to husband. The cost to enough na. We know na like I finally kun tia to ikan na last year I was able to I got into the Shaman conference where I was able to like find myself again. I found people that 你種有古他的係啲諗我幾有些有古他，誒古得太古他上，觀察到已經都係都有個睇有。Oh my god！每隻 conference 嗰多嘢，嗰多主真係從來你俾我，從來你俾我做引佢啦。嚟多嘢女都頭先間呢幾日就女嬰幼些，嚟去小學那年嚟自咯，嚟去學那就即動個咯，就嚟那得你嚟全部幫我寫，全部咪對面有咯。Like everyone has their own issue, to be honest. So, 我都冇結婚前下來嘅俾 open up to each other 嘅，你個自己學 call 他，你有一個supporting 嘅 group 啦，冇係呢樣。都可要group 嘅嘢都留錢嘅 share 留聽你用，要兩人都要 support each other 個，就高咗啦。有你呢，佢總弄出嚟。cô tu này lo cô thằng này đấy thế gì cô thế lấy chỉ share để cô yêu mua có conversation đó là ở đây video đó này sẽ được tóm luôn ấy thế lấy chỉ nên đấy thế nào nữa cô vài thế này cô chỉ chọn là chân tua đồ để cơ part in để nó thế ấy này họ sẽ cá tóm luôn part all tận đây nào mà